Và đó là phần quà đến từ Uprise. Xin chào tất cả mọi người, mình là Uprise Thiên. Và mình là Uprise Lam. Và ngày hôm nay chúng mình rất là vui khi có mặt ở đây. Và hôm nay chúng mình sẽ có một buổi trò chuyện nho nhỏ, gọi là thân mật đến với tất cả mọi người. Và mong rằng qua buổi trò chuyện ngày hôm nay, những thông điệp và những ý nghĩa mà chúng mình muốn truyền tải sẽ đến được với tất cả mọi người. Và cũng như mọi người biết thì năm ngoái tụi mình đã tham gia một cuộc thi sống còn tên là Thông minh toàn năng. Thì hai cái chữ toàn năng đó khá là áp lực cho tụi mình, tại vì tụi mình vừa phải giỏi về hát nè, và vừa giỏi về nhảy và cả trình diễn nữa. Nhưng mà thực sự thì đối với Lam nhá, thì mình không hề toàn năng đến thế. Lúc đấy mình chỉ biết là toàn tâm đặt hết tâm sức của mình vào âm nhạc thôi. Còn những thứ còn lại thì đôi khi nó hơi mới mẻ và nó quá sức với mình nữa. Cái lúc mà lai hoay như vậy đó thì tụi mình mới hiểu ra được rằng là toàn năng không phải cái mục đích để đến sự hoàn hảo. Và toàn năng nó chính là cách mà các bạn đặt năng lượng và toàn tâm vào điều duy nhất mà mình làm. Và kể với mọi người một xíu thì nhìn hai tụi mình cũng khá là thân thiết đó, cũng bắt nhịp khá là hợp nhịp với nhau. Nhưng mà thật sự thì Phú Nguyên với Nam Anh cũng rất là khác nhau, và ai cũng ở một cái xuất phát điểm khác nhau. Thì xuất phát điểm của Nam Anh là như thế nào? Xin giới thiệu một chút, thì Lam là một người khá là năng động, và chúng mình có rất nhiều những cái moment mà mọi người có thể thấy là mình có rất nhiều năng lượng và luôn luôn là nhảy lên. Đó bởi vì tính cách của mình là một người rất muốn trải nghiệm, và mình luôn luôn đón nhận những thứ mới mẻ một cách mở rộng, gọi là sao nhỉ? Open minded. Và cụ thể hơn là vào khoảng hơn một năm về trước, khi mà chương trình Tân binh toàn năng mở ra một cuộc casting, thì tiêu chí để mà chọn ra những idol, lúc ấy thì có rất nhiều cậu trai xinh gái đẹp đăng ký tham gia casting, bao gồm cả mình. Cái tiêu chí để mà chọn ra thí sinh ấy, đó chính là thứ nhất là hát được này, là mình ok rồi, mình cũng có rồi. Thứ hai là nhảy được. Đến lúc này thì cái sự lo lắng nó bắt đầu tăng lên, và mình tự hỏi rằng là hay là bây giờ mình thử tự tập nhảy thì sao? Mình thử những cái môn nghệ thuật mới là dance. Thì mình cũng thử, mình lên mạng xã hội mình học điệu nhảy trăm hoa. Lúc đấy thật sự là hơi mới mẻ đấy. Nhưng mà mình không sợ, bởi vì mình học được nhiều hơn là mất mà. Thì mình học nhảy, xong rồi vào hôm casting mình tự tin bước ra sân khấu, thể hiện kỹ năng nhảy, kỹ năng hát. Và may mắn thay, mình đã được lọt vào mắt xanh của các anh chị ban giám khảo và bước vào top 30 của Tân binh toàn năng, trở thành top 11 tân binh thăng cấp, và ngày hôm nay trở thành một trong những thành viên của Uprise. Và mọi người thấy đấy là cái trải nghiệm của mình ấy, nó thật sự rất là xứng đáng và nó worthy. Mình nhận ra rằng là tuổi trẻ của mình là để trải nghiệm. Mọi người đừng sợ gì cả, mọi người hãy cứ thử đi, bởi vì nếu không thử thì làm sao mọi người biết là mọi người có làm được hay không. Nhưng mà đối với Phú Nguyên thì Phú Nguyên khá là khác với Lam ở đây. Thì Phú Nguyên đã luôn có một mục tiêu duy nhất, và Phú Nguyên đã bắt đầu mục tiêu ấy từ cuối năm cấp 2. Và xuyên suốt 3 năm cấp 3 của Phú Nguyên thì Phú Nguyên đã không ngừng trau dồi và cũng thử nghiệm những cái bản cover của mình cùng với những người bạn. Và thật sự thì đến cái năm mà thi đại học thì Phú Nguyên đã quyết tâm và đi vào nhập viện để thi. Thì thật sự ra là lúc đó Phú Nguyên rất là máu lửa mà của tuổi trẻ mọi người, xong rồi mình mang hết những cái gì mà mình tự tin mình đi thi. Thì rất là hay khi mà mình đã rớt. Lúc đó cái sự gọi là háo chiến của mình á, mình không phục, mình bắt buộc mình phải đậu cho bằng được, nên mình đã dành ra một năm để thật sự là tập trung vào cái giọng hát của mình, để mình chinh phục lại thêm một lần nữa. Thì khi mà cái ngày đó đến thì Phú Nguyên đã cũng bình tĩnh, mình có kinh nghiệm mình đi thi rồi, thì mình bình tĩnh bước vô phòng thi thôi, và mọi người cũng biết kết quả rồi đó, mình rớt thêm lần nữa. Cái khoảnh khắc đó trong người Phú Nguyên nó vô định, cái nghi ngờ về bản thân mình đó nó trỗi dậy, và Phú Nguyên không biết được rằng những cái năm qua mà Phú Nguyên đã dành hết tâm sức của mình để có thể theo đuổi những cái gì mà mình tự tin nhất,
thì liệu nó có đúng không. Thì trong lúc đó Phú Nguyên rất là suy sụp, cũng khá là cần một khoảng thời gian để nhìn lại để coi mình như thế nào. Nhưng mà đâu đó trong người Phú Nguyên á, nó vẫn thúc giục mình không sợ thất bại, mình chỉ sợ là mình không đủ can đảm để cho mình thêm một cơ hội nữa. Thì và may mắn thay mình đã đăng ký thêm một lần nữa và không suy nghĩ gì hết, và cũng trộm vía là mình đã đạt được thủ khoa đầu vào của sư phạm âm nhạc Viện này. Khi mà nhìn lại suốt quãng hành trình đó thì Phú Nguyên mới biết được rằng là thất bại không đáng sợ bằng việc mình chấp nhận bỏ cuộc. Đây là lần đầu tiên mà Lam nghe được câu chuyện của PN một cách rất là nghiêm túc. Bởi vì mình trước giờ mình cứ nghĩ là PN chỉ tài năng lựa chọn thôi, mà không hề cố gắng và kiên trì như thế này. Và ngày hôm nay nghe ở đây thì khá là respect đấy, cộng một respect nha. Và mọi người có thể thấy là mỗi người trong chúng mình đều là một nốt nhạc khác biệt, nhưng mà chúng mình không coi đấy là một sự rào cản, mà chúng mình chấp nhận lẫn nhau, chấp nhận sự khác biệt đấy. Và từ đấy thì một bản hòa ca giao hưởng sẽ được vang lên. Chủ đề của chúng ta ngày hôm nay cũng được gọi là martial. Mọi người cũng có thể biết martial là còn có nghĩa là nhạc trưởng. Thì trong một cái dàn nhạc đó, nhạc trưởng không có nghĩa là người nhạc công giỏi nhất, thậm chí là cũng không phải là thích nào đâu. Nhưng mà ông ý làm gì được, các bạn biết không? Ông ý lại có thể kết nối năng lượng của các nhạc công lại với nhau. Và chúng mình đã học được đó từ nhạc trưởng, và kết hợp năng lượng của các thành viên trong Uprise lại với nhau. Để mà nói về kết nối năng lượng, có một câu chuyện gần đây là khoảng vào hơn một tuần trước thì Uprise có một cuộc tranh luận về dự án debut album sắp tới. Thì cũng có nhiều tranh cãi từ anh Bass này, từ Leon này, và cũng có nhiều ý kiến rất là nghe phi lý. Mọi người biết mà, trong một cuộc tranh luận thì sẽ có rất nhiều ý kiến mà mình nghe mình cảm thấy không thể chấp nhận được. Và Lam cũng thế, và khi nghe được những cái luồng ý kiến đấy thì mình cảm thấy muốn bác bỏ ngay lập tức, mà muốn phản đối ngay lập tức. Nhưng mà PN đã khuyên mình là chậm lại một nhịp và thử nghe các ý kiến của các thành viên còn lại, cũng như là nghe ý kiến của các anh chị staff. Từ đó mình có thể đưa ra được cách giải quyết mà thỏa mãn cho tất cả mọi người, cũng như là phù hợp nhất để mà giải quyết. Và lúc đấy mình hiểu ra rằng là mỗi một vấn đề ấy, mình có thể mở rộng ra một cái nhìn rộng hơn, khách quan hơn và ngoại vi hơn. Thì đấy là điều mà mình đã học được từ PN. Thì có qua thì phải có lại chắc ha. Thì khi mà mình được đồng hành cùng những người bạn tuyệt vời này thì Phú Nguyên đã cảm hứng được rất là nhiều. Và với Lam thì Phú Nguyên đã áp dụng được cái sự kỷ luật của Lam ở đây. Thì khi mà Lam mà đặt ra những cái mục tiêu á thì cậu ấy luôn hoàn thành được và đạt được tất cả những mục tiêu mà mình đặt ra. Thì Phú Nguyên mới thắc mắc là làm sao mà có thể được. Tại vì với Phú Nguyên á, thì mọi người cũng đi tìm những sự nguồn cảm hứng và những cái mood mà lúc mà mình bay bổng nhất để mình có thể áp dụng vào cái việc luyện tập sáng tác của mình. Thì mình mới thắc mắc là làm sao mà Lam Anh nó không cần tìm những cảm hứng mà vẫn làm được. Thì mình mới thử nghiệm là vào chung kết của Tân Binh Tài Năng mình đã thử áp dụng được những cái kiên định như vậy, và mình bắt buộc mình phải làm được. Nên mình đã thử một lần xem sao, thì mình đã sáng tác bằng nhiều đêm như vậy và không cần tìm cảm hứng. Thì đó là câu chuyện của bài chung kết ngày hôm đó của Phú Nguyên. Hóa ra là mình cũng đã dạy PN được khá là nhiều điều mà trước giờ mình cứ nghĩ là chúng mình chỉ chơi với nhau vui vui thôi, nhưng mà khá là respect. Nãy giờ thì chúng mình có nói về cách mà các nốt nhạc khác nhau phối lại với nhau để tạo nên một bản giao hưởng trọn vẹn. Vậy thì cách nào để một nốt nhạc có thể tạo nên bản giao hưởng của chính mình? Dễ thôi. Thì cái điều mà đầu tiên nhất định chúng ta phải tin tưởng đó chính là không được sợ rằng mình không hoàn hảo, mà hãy sợ mình không toàn tâm. Vì khi mà cái năng lực của mình mà đặt vào những cái mình giỏi nhất và mình toàn tâm nhất thì lúc đó bản giao hưởng của cuộc đời mình sẽ tăng lên. Mọi người biết đấy, mỗi người trong chúng ta đều là một nốt nhạc riêng lẻ. Có người có thể cao như PN, có người có thể thấp như Lam, có người có thể nhanh nhịp, và cũng có thể có người chậm nhịp.
Nhưng mà miễn sao chúng ta làm điều đấy với sự toàn tâm nhất của mình. Và cũng cảm ơn tất cả mọi người đã làm những nốt nhạc trong bản giao hưởng của Lam và Kian tối hôm nay. Cảm ơn mọi người rất nhiều.